Đây là một bộ phim hồi hộp về tội ác của một kẻ giết người hàng loạt. Mỗi lần kẻ sát nhân phạm tội, trang điểm chú hề sẽ được vẽ lên mặt nạn nhân và hung thủ còn để lại lời cảnh báo tại hiện trường. Cảnh sát không những không tìm thấy bất kỳ manh mối nào về kẻ giết người. Tôi không biết ý nghĩa của những lời kẻ sát nhân để lại là gì. Điều này khiến cảnh sát bối rối. Tuy nhiên tất cả điều này và kỳ thủ cờ vua nổi tiếng Nick có một sự kết nối tuyệt vời. Quay trở lại trận đấu cờ vua cách đây vài ngày, nữ phóng viên xinh đẹp quen nhau nhờ cuộc phỏng vấn. Đêm đó hai người yêu nhau. Sau cuộc trao đổi sâu sắc giữa hai bên, Nick vừa rời đi. Không ngờ đêm đó nữ phóng viên bị sát hại dã man. Đợi đến khi cảnh sát báo động rồi đến đây, kẻ giết người được tìm thấy không chỉ trên khuôn mặt của nạn nhân, trang điểm chú hề, anh ta cũng dùng máu của nạn nhân để lại một kỷ niệm trên tường. Những lời nói dễ thấy như vậy, thám tử phụ trách vụ án này là lão bài, không chắc điều này có nghĩa là gì. Fabi được phát hiện qua điều tra, nạn nhân có dấu hiệu bị cắt cổ tay và có vết nước mắt rõ ràng trên tay anh ấy. Rõ ràng kẻ sát nhân đã trói anh ta lại và cắt cổ tay anh ta. Anh ta chết vì chảy máu quá nhiều. Cảnh sát không có mặt tại hiện trường. Khám phá manh mối về kẻ sát nhân, cảnh sát phát hiện qua hồ sơ điện thoại. Đêm hôm đó nữ phóng viên gọi điện đến nhà Nick. Nick trở thành nghi phạm đầu tiên. Tuy nhiên, khi bị cảnh sát thẩm vấn, Nick anh ấy nói, tôi không thấy nữ phóng viên tối qua, liên lạc với anh ấy. Chỉ cần sắp xếp mọi thứ cho cuộc phỏng vấn. Thám tử lão bài và đồng nghiệp ghi nhận thấy rằng Nick rõ ràng đang nói dối. Cả hai đều phải chịu đựng việc thiếu bằng chứng đáng kể. Tôi chỉ có thể rời khỏi đây trước. Ngay sau đó Nick nhận được cuộc gọi từ một người bí ẩn. Ai đây? Tôi muốn chơi một trò chơi với bạn. Nghe này, tôi không có thời gian cho việc này. Bạn có thời gian dành cho Debbie? Có gì đừng lo lắng. Tôi đã đánh thức tất cả các bản in của bạn. Lời nói của người đàn ông bí ẩn khiến Nick chết lặng tại chỗ, và người đàn ông bí ẩn còn gửi cho anh một bản sao, hình ảnh nữ nhà báo bị nạn. Nick nhận ra có điều gì đó không ổn. Tôi nhanh chóng tìm được thám tử lão bài, giải thích vấn đề. Anh nghi ngờ người đàn ông bí ẩn chính là kẻ sát hại nữ phóng viên, và Nick cuối cùng đã thừa nhận, quả thực tôi đã hẹn hò với Lâu Giao tối hôm đó, nhưng sau đó anh ấy đã rời khỏi đó, không biết chuyện gì xảy ra tiếp theo. Tuy nhiên, đồng nghiệp của lão bài, thám tử Iggy không tin Nick, bởi vì Nick đã nói dối ngay từ đầu, rõ ràng là đang cố che giấu điều gì đó, và anh đã có một suy đoán táo bạo. Đó là Nick đạo diễn và diễn xuất, chuyển hướng sự chú ý của cảnh sát. Điều đó có nghĩa là nếu tôi là kẻ giết người, và tôi nghĩ cảnh sát đang tiếp cận tôi có thể phát minh ra ai đó để cố gắng đánh bay mùi hương của chúng. Nick cũng nói với vẻ mặt ngây thơ, người bí ẩn để lại gợi ý đằng sau bức ảnh. Lúc đó là 11 giờ ngày mai, người đàn ông bí ẩn sẽ tiếp tục gọi anh, nhưng lão bài và những người khác vẫn còn hoài nghi. Để tìm ra bước đột phá, lão bài đưa thám tử Iggy đi cùng, đã tìm được một bác sĩ ở văn phòng để giúp tôi, nhưng bác sĩ đã nhìn thấy trường hợp này, nhưng báo cho họ một tin buồn, bởi vì xét theo cách thức hoạt động của kẻ sát nhân, anh ấy có thể quyết định đây sẽ là một vụ giết người hàng loạt được tính toán trước, kẻ giết người chắc chắn sẽ phạm tội khác. Để tìm hiểu xem nghi phạm Nick có phải là kẻ giết người hay không, bác sĩ là lão bài đề nghị Loser, một nhà tâm lý học trẻ tuổi, tuy nhiên là một người chơi cờ xuất sắc. Nick đã nhìn thấu nó trong nháy mắt. Loser đang cố tình tiếp cận chính mình. Sau khi trở về trong vô vọng, Loser chỉ có thể lựa chọn rời. Nhưng vào đêm khuya ở một chung cư nào đó, một cô gái tóc vàng đang chuẩn bị giặt đồ dưới tầng hầm, nhưng chẳng bao lâu cô nhận thấy điều gì đó bất thường. Khi một bóng đen xuất hiện trên tường, người đàn ông mặc đồ đen lập tức bóp nát bóng đèn dưới tầng hầm. Cô gái tóc vàng sợ hãi và nhanh chóng nhận lấy hộp cơm trưa. Khi ngày hôm sau đến, thám tử lão bài không có manh mối, họ vẫn đến nhà Nick. Nhiều người đang chuẩn bị theo dõi cuộc điện thoại từ người bí ẩn. Với sự xuất hiện của 11 giờ, Nick nhanh chóng nhận được một cuộc gọi. Rất non nớt. Peter, tôi ngạc nhiên là anh lại sử dụng chiến thuật rõ ràng như vậy. Tôi không phải là kẻ ngốc. Rõ ràng anh ta đã phát hiện ra Nick và báo cảnh sát. Người đàn ông bí ẩn tiết lộ kẻ sát hại nữ phóng viên. Nhưng khi Nick hỏi tại sao người đàn ông bí ẩn lại làm điều này, người đàn ông bí ẩn nói với Nick tự mình làm điều đó chỉ để thu hút sự chú ý của Nick, và lời nhắc nhở anh để lại ở hiện trường chỉ để chơi một trò chơi với Nick. Và anh ấy đã hơn Nick 2 điểm. Bởi vì mới đêm qua anh ấy đã yêu một cô gái khác rồi. Nếu Nick không chơi trò chơi dựa trên manh mối tiếp tục, sẽ có thêm nhiều nạn nhân nữ bị sát hại dã man. Và thám tử Iggy, để thử nghiệm, đây có phải là bản ghi âm do Nick chỉ đạo và biểu diễn trước không? Anh cố tình lấy điện thoại đi nói chuyện với người bí ẩn, không mong đợi. Người đàn ông bí ẩn thực ra đã nói thẳng tên thám tử Iggy. Người đàn ông bí ẩn lên tiếng, tôi vẫn sẽ gọi cho Nick đúng giờ mỗi ngày. Rồi anh cúp máy. Đối mặt với tình trạng này, Nick đề nghị hợp tác với cảnh sát giải quyết vụ việc, nhưng lão bài vẫn chọn cách từ chối Nick. Mặc dù hiện tại nó đã bị loại trừ, đây là đoạn băng đã được ghi âm từ trước, nhưng thám tử lão bài nghĩ vẫn không thể loại trừ liệu Nick. Hợp tác từ bên thứ ba, lão bài không muốn bị dắt mũi. Loser là một nhà tâm lý học, phát hiện giọng nói của người đàn ông bí ẩn đã được ngụy trang. Điều đó có nghĩa là anh ấy không muốn biết người khác nhận ra giọng nói của mình. Vậy thì điều chắc chắn là người đàn ông bí ẩn có lẽ là người địa phương, và lý do anh chọn Nick làm đối thủ, Loser đoán, rõ ràng là anh ấy quan tâm đến việc Nick trở thành một kỳ thủ cờ vua xuất sắc, bởi vì không có ai thích hợp làm đối thủ hơn anh ta. Tuy nhiên, cảnh sát đã sớm được cảnh báo trở lại, họ đã tìm thấy cô gái tóc vàng bị giết tối qua. Kẻ sát nhân đã sử dụng cùng một phương pháp gây án để giết cô gái. Cô ấy cũng để lại lời nhắc nhở cuối cùng của mình ở đây. Nhưng lần này cảnh sát phát hiện ra điều khác. Điều đó có nghĩa đây không phải là hiện trường vụ án đầu tiên. Chính kẻ sát nhân đã cắt xẻo nạn nhân và chuyển anh ta đến đây. Tại sao kẻ giết người lại làm điều này? Lão bài và những người khác cũng bối rối. Và hãy nhớ vào hai từ cuối cùng, vấn đề ở đây là gì? Họ cũng không có cách nào để biết. Và nhìn thấy cô gái bị sát hại một cách vô tội, để tìm ra kẻ giết người càng sớm càng giải quyết trường hợp này. Lâu ra chỉ có thể tìm Nick để được giúp đỡ, giữ liên lạc với người bí ẩn. Nhưng Nick đang bận chơi cờ. Anh ấy không thể làm gì được. Thật bất ngờ, ngày hôm sau cảnh sát lại được báo động, lại có nạn nhân nữ bị sát hại.
Kỹ thuật giống nhau, mẹo giống nhau, lần này kẻ sát nhân để lại lời nhắn trả thù, vụ sát hại nhiều cô gái, với tư cách là người phụ trách vụ án này, là bà. Ngoài ra còn có áp lực từ cấp trên, để giải quyết vụ án, họ không có manh mối, tôi chỉ có thể tiếp tục tìm Nick để được giúp đỡ, để ngăn chặn kẻ sát nhân biết mình đang bị theo dõi, cảnh sát. Họ sẽ lắng nghe thiết bị, chuyển đến tầng hầm của nhà Nick, lần này kẻ sát nhân gọi điện và không cho Nick một gợi ý nào. Vừa chế nhạo Nick, một lúc sau anh cúp máy. Tuy nhiên, từ trả thù để lại làm tôi nhớ lại. Nick nhớ lại rằng dường như anh không có kẻ thù nào trong suốt cuộc đời. Bên kia là ai? Tại sao bạn lại tìm thấy chính mình? Ghi Nick cũng bối rối, chẳng bao lâu vụ án mạng thứ tư lại xảy ra. Vẫn phương pháp tương tự, lần này kẻ sát nhân để lại lời nhắc nhở về bài thơ, kết hợp từ các từ và câu trước. Đó là bài thơ nhớ lại cuộc trả thù cuối cùng. Chính xác thì từ vựng đằng sau nó sẽ là gì? Cảnh sát vẫn đang gãi đầu, kẻ sát nhân nhanh chóng gọi lại, đã cho họ những lời khuyên mới. Manh mối để lại lần này là một câu nói kỳ lạ. Từ chuyển giao được nhắc đến nhiều lần, nhưng họ vẫn chưa hiểu được ý đồ của kẻ sát nhân. Tuy nhiên, là bài rút kinh nghiệm từ các nạn nhân, tìm thấy nhiều điểm chung, nhưng cô gái này đều giống nhau. Tất cả họ đều bị sát hại vào ban đêm. Họ đã chuyển đến khu mới vào năm ngoái, và tất cả họ đều thuê từ cùng một nơi mà cậu rất điều hành. Và những lời tiếp theo của Loser, nó khiến Nick chợt nhận ra, anh ấy di chuyển xung quanh rất nhiều. Tại sao Chúa Giêsu? Lúc này, Nick cuối cùng cũng hiểu được thủ đoạn của kẻ sát nhân. Đó là, ông dùng bản đồ thành phố làm bàn cờ, và những nạn nhân được kẻ sát nhân lựa chọn không hề ngẫu nhiên. Thay vào đó, họ sử dụng nạn nhân của mình chơi cờ với Nick lần nữa. Theo thứ tự nạn nhân, Nick đã tìm thấy, kẻ sát nhân đang diễn lại trò chơi hắn từng chơi năm 1986. Chỉ khi đó Nick mới hiểu, nguyên nhân kẻ sát nhân phạm tội thứ hai, đưa thi thể nạn nhân ra ngoài, nó dành cho thi thể của các nạn nhân, di chuyển đến vị trí của người vợ tương ứng, qua kho lưu trữ bàn cờ của Nam, Lão Bài và những người khác. Tội tiếp theo của kẻ sát nhân nhanh chóng được xác định, và thông qua công ty cho thuê, đã quyết định ai sẽ là kẻ giết người tối nay. Cô gái mục tiêu ở, vì vậy, cảnh sát đã chuyển cô gái trước, được thay thế bởi ai đó từ cảnh sát. Họ sẵn sàng chờ xem, bắt kẻ giết người, và thám tử Iggy vẫn còn nghi ngờ về Nick. Thế là anh ta lén nhìn chằm chằm vào Nick đang chơi. Tuy nhiên điều đáng tiếc là, chỉ vào lúc này, đã xảy ra sự cố với thiết bị trong trận đấu cờ vua. Vì vậy, ban tổ chức không còn cách nào khác là phải hủy bỏ cuộc thi ngày hôm nay. Và phía bên kia, chờ đợi không đợi kẻ giết người, bởi vì kẻ giết người bây giờ đã hành hung một cô gái khác ở gần đó. Đèn pho là xi mạnh, để Lão Bài, người đang xem gần đó, nhận ra điều gì đó không ổn. Chờ anh tới. Rất may nạn nhân vẫn còn sống, nhưng kẻ sát nhân đã trốn thoát. Từ nhắc nhở còn lại lần này là Sosin. Tuy nhiên, Iggy, người đến sau khi biết tin đã nói với kể từ khi giải đấu cờ vua bị hủy bỏ, Iggy, người sắp đến nhà Nick để theo dõi sát sao, nhưng anh ấy chưa bao giờ thấy Nick quay lại. Thám tử Ubai và Iggy bị kẻ sát nhân lừa, tôi lại phải nghi ngờ Nick lần nữa, và đối mặt với sự tra hỏi của hai người, Nick cũng rất tức giận, chứng tỏ anh ấy không ngồi xuống một mình. Loza phải lòng Nick, giải thích nhanh cho Nick. Thực ra Nick đã ở nhà Loza tối qua, vậy kẻ giết người không thể là anh ta, nhưng Iggy cũng nhìn thấy nó. Loza và Nick ngày càng thân thiết hơn. Anh ấy nghĩ Loser về cơ bản đang bảo vệ Nick, hai người không thể tranh cãi về vấn đề này, hai bên thậm chí còn đánh nhau, cho đến khi điện thoại lại đổ chuông, hai người đã bình tĩnh lại, kẻ sát nhân một lần nữa không thương tiếc chế nhạo cảnh sát và Nick. Anh ấy nói tối nay sẽ là trận chung kết. Nick vẫn chưa hiểu được ý định của kẻ sát nhân lúc này. Cuối cùng là trả thù một cách cẩn thận. Cẩn thận cái gì? Lời nhắc nhở của kẻ sát nhân để lại, họ không thể hiểu được ý nghĩa gì cả. Tuy nhiên, vì Loza và Nick rất thân thiết, ấn từ cảnh sát Lão Bài không muốn Nick, người bị tình nghi, bởi Loza nhận thông tin cập nhật mới nhất của cảnh sát, vì thế họ phải đuổi Loza ra ngoài. Loza rất tức giận về điều này, nhưng anh chỉ có thể chọn cách ra đi, vì mâu thuẫn trước đây với thám tử Iggy. Nick, kính vỡ và đau tay. Anh ấy đến nhà Loza để băng bó, nhưng những lời vô tình của Nick, nhưng nó lại khiến Loza tỉnh táo trở lại, cuối cùng cũng nhớ, trả thù một cách cẩn thận. Cẩn thận cái gì? Vì hung thủ nằm trong vụ giết người thứ 5, hãy để lại lời nói thận trọng. Cả cảnh sát và Loza đều không tiết lộ điều đó cho Nick. Làm sao Nikishi biết được điều này? Đối mặt với sự nghi ngờ của Loza, Nick nhanh chóng giải thích, đó là lời nhắc nhở của kẻ sát nhân để lại trước mặt tôi, để anh ấy suy nghĩ. Có một người chơi cờ nổi tiếng đã viết một cuốn sách, câu này đã được đề cập trong đó, giải thích mơ hồ như vậy. Nhưng điều đó khiến Loza nghi ngờ. Khi Nick rời đi, về câu này trong cuốn sách này, Nick có bịa ra không? Loza định hỏi bạn bè ở nhà xuất bản để xác nhận, không ngờ vào lúc này, nguồn điện ở nhà đột nhiên bị ngắt. Điều này khiến Loza nhận ra có điều gì đó không ổn. Kẻ sát nhân xuất hiện trực tiếp tại nhà Loza với chiếc mặt nạ. Loza bị đánh lén nhanh chóng bị đặt xuống đất. Kẻ sát nhân lấy hung khí giết người ra và chuẩn bị tấn công Loza. Bạn có thể thấy những vết thương được băng bó trên tay của kẻ sát nhân. Loza không thể tin được, kẻ giết người có thực sự là Nick. Chỉ vào lúc này, điện thoại đột nhiên vang lên, lợi dụng sự chú ý của kẻ sát nhân, Loza nhanh chóng thoát ra và trốn thoát ra ngoài để nhờ giúp đỡ. Chờ cảnh sát đến, kẻ sát nhân đã rời khỏi đây, nhưng vết thương trên tay khiến Loza phải nghi ngờ. Kẻ giết người là Nick, và rồi cảnh sát cũng phát hiện, với tư cách là một người chơi cờ, trợ lý huấn luyện viên của Nick đã tự tử tối nay, anh cũng để lại lời cuối cùng, Peter tôi xin lỗi. Nhưng tôi không thể làm điều đó nữa. Bằng chứng về những lời cuối cùng này chỉ rõ hơn về con người bí ẩn, đó là trợ lý huấn luyện viên của Nick. Anh ấy đang hợp tác với vụ án giết người hàng loạt này do chính anh ta chỉ đạo và thực hiện. Vẫn đang trên tay trợ lý huấn luyện viên. Phát hiện bộ thay đổi giọng nói có khả năng giả mạo giọng nói. Mọi bằng chứng đều chỉ về Nick, xác định thủ phạm thực sự trong vụ án hàng loạt này. Daegi đã đến hiện trường trận đấu cờ vua, bắt Nick ngay tại chỗ. Nick vẫn đang ngụy biện, đây hoàn toàn không phải là điều tôi đã làm. Anh ta bị kẻ sát nhân đóng khung. Nhưng Lão Bài và những người khác không còn tin vào Nick nữa. Lão Bài cho anh bà phút, tìm cho mình một luật sư báo chữa, bởi vì anh ta sẽ sớm bị cảnh sát buộc tội và đưa ra tòa. Khi Nick định kêu cứu, không ngờ hung thủ lại trực tiếp gọi điện và bước vào.
Hóa ra hung thủ cố tình làm bị thương ở tay, băng bó vết thương giống như của Nick. Và trợ lý của Nick cũng bị kẻ sát nhân sát hại. Tất cả bằng chứng đều cho thấy anh ta muốn gài bẫy anh ta, đưa Nick vào tù. Kẻ sát nhân nói rằng trò chơi sắp kết thúc tối nay, để chứng minh mình vô tội. Nick, bước đột phá chỉ có thể được tìm thấy từ những manh mối mà kẻ sát nhân để lại. Khi anh viết những dòng chữ này lên thớt, cuối cùng anh cũng hiểu được ý nghĩa trong lời nói của kẻ sát nhân. Nick nhanh chóng đặt những lời này, xóa từ ngoài chữ cái đầu tiên, nối các chữ cái đầu. Đó là một cái tên. Nick nhanh chóng giải thích cho lão bài và những người khác. Hóa ra là của kẻ sát nhân là con gái của Nick, Erika. Lão bài và những người khác khi nhìn thấy cảnh tượng này đều vô cùng chỉ trong trường hợp. Lão bài quyết định cho Egi đến nhà Nick. Lão bài tính nhốt Nick trước. Nhưng Nick, người mong muốn cứu con gái mình, vẫn lo lắng, cách tấn công lén lút, trộm súng của cảnh sát. Thay vào đó, Lao Bai và viên cảnh sát đã bị Nick bỏ tù. Đồn cảnh sát đã lái xe cảnh sát với tốc độ đã về nhà. Ngay khi Nick trở về nhà, anh nhận ra có điều gì đó không ổn. Có vết máu trên sàn phòng. Khi anh ấy mở cửa, thám tử Iggy đã bị kẻ sát nhân giết chết. Nick chết lặng khi nhìn thấy cảnh tượng này. Nick, người dính đầy máu, đã lên kế hoạch để làm sạch nó, nhưng kẻ sát nhân lại gọi. Tên sát nhân nói Nick suýt đánh hắn. Và kẻ sát nhân đã nói với Nick, con gái ông vẫn còn trong tay ông, anh ta chỉ muốn hành hạ Nick, hãy để anh ấy cảm thấy sự bất lực khi mất tất cả. Rồi anh cúp máy. Để tìm ra nơi ở của kẻ giết người, Nick bình tĩnh phân tích. Ẩn trong một thời gian ngắn như vậy, và có thể gọi cho chính mình. Chắc nó ở tầng hầm nhà tôi. Điều mà không ai mong đợi đó là kẻ giết người là trong ván cờ, David, người chịu trách nhiệm xử lý kỹ thuật của thiết bị. Điều này cũng giải thích cho trận đấu ngày hôm đó. Tại sao thiết bị có vấn đề và chuyện gì đã xảy ra với máy tính của Nick ở nhà? Tất cả đều do David xử lý. Anh ấy đã theo dõi tất cả thông tin qua máy tính. Đây cũng là David. Tại sao chúng ta có thể theo dõi mọi hành động của cảnh sát? Nhưng David nhanh chóng nhận được cuộc gọi từ Nick. Khi anh nhận ra thân phận của mình đã bị lộ, Nick đã có khẩu súng bị đánh cắp xuất hiện phía sau anh. David vào lúc này cuối cùng cũng nói ra lý do tại sao anh tìm thấy Nick. Điều khiến Nick cảm thấy buồn cười là kích hoạt cho toàn bộ sự việc là vì trận đấu cờ vua giữa Sophie và David. Bởi vì David đã thua Nick khi còn nhỏ, David, người không thể chịu thua, đã chọn cách trực tiếp tấn công anh ta. Thế là anh ta được đưa đến bệnh viện. Bác sĩ phát hiện qua quan sát, David rút lui vì môi trường gia đình, tính cách cáu kỉnh và cực đoan. Các bác sĩ đã khuyên bố mẹ David nên tốt nhất đừng để David chạm vào bàn cờ nữa. Tôi không biết rằng mẹ của David là một người nghiện rượu. Hãy để con bạn yên. Bố của Nick không thể chịu đựng được, lựa chọn bỏ rơi mẹ con. Mẹ của David tự tử vì cãi vã. Tuy nhiên, David lạnh lùng lại thờ ở với điều này, vì trong mắt anh chỉ còn hy vọng. Càng lớn David càng trở nên cực đoan và biến thái hơn. Anh ấy đã đổi tên một cách ẩn nấp nhiều năm để được gần gũi với Nick, chỉ cần có mặt trong thực tế, lấy lại bảng bị mất và trả thù. Nick chưa bao giờ mong đợi điều vì một ván cờ gây ra án mạng, và David đã lợi dụng việc Nick không chú ý, nhưng chuẩn bị lấy súng của Nick. Cả hai rơi thẳng xuống nước khi vướng vào nhau. Đồng thời, Loser và thám tử lão bài cũng tới nhà Nick. Hóa ra Loser đã vượt qua quá trình xác minh cuốn sách, nhận ra rằng đó chính xác là những gì Nick đã nói. Nó thực sự đã được đề cập ở trên. Kết hợp do kẻ sát nhân để lại. Câu này, Loser vẫn tin Nick không phải kẻ sát nhân thực sự, nhưng khi anh đến đồn cảnh sát tìm Nick, nhưng phát hiện ra lão bài đã bị nhốt. Hai người đã học được nhân của, vội tới nhà Nick. Họ phát hiện ra rằng Iggy đã bị giết. Lúc này lão bài không kịp buồn bã, vì anh đã nghe thấy tiếng súng. Lão bài và Loser đang tìm kiếm âm thanh. Anh vội xuống tầng hầm. Lúc này Nick đã bị David hạ gục. Lão bài và Loser sớm phát hiện ra bé gái bị bắt cóc. Khi họ sẵn sàng xuống cứu cô gái, không ngờ David đã nấp dưới gầm thang, tấn công lén lút vào lão bài rơi xuống nước. David nhận được hộp cơm chưa cùng với vài con dao. Nhìn thấy David chuẩn bị tấn công Loser, may mắn thay, Nick đã nhặt được khẩu súng, đưa David đi và lấy hộp cơm trưa. Video kết thúc ở đây.